Ông xã của mình á, trước đây là ông ngáy ghê lắm luôn á, mỗi lần đi ngủ là ngán muốn chết đi. Nhưng mà từ cái hồi mà ông mới bắt đầu tập thể dục nè, ông đi bộ mỗi ngày á là ông mới bớt ngáy hẳn. Và bây giờ là ngay cả đi nhậu ban đêm về cũng không có ngáy nữa. Bác sĩ bảo là bởi vì khi mà mình tập thể dục á thì máu huyết sẽ lưu thông và nó mang đủ máu đến để nó nuôi cái van ở ngay chỗ cái thanh quản á, cái van đó nó mà khỏe thì nó làm cho người ta không có ngáy được.